Không ai thực sự biết vùng đất đen bắt đầu từ đâu. Chỉ biết, bầu trời phương Bắc đã một ngày sụp đổ, để lại một vết thương loang lổ bóng tối trên mặt đất, những người từng đặt chân tới đó, không một ai trở lại. Tôi, Đài Lan, từ khi còn là một đứa trẻ ngồi co ro bên bếp lửa ở làng Rễ Đen, đã thề với lòng, một ngày nào đó, tôi sẽ bước vào nơi mà cả thần thánh cũng ngoảnh mặt đi. Giờ đây, trong tay tôi là mảnh bản đồ cổ, lời mời gọi không thể từ chối. Tôi tìm đến Mirza, cô gái kỳ lạ có thể nghe thấy những tiếng gọi từ lòng đất, và thầy Leo, một pháp sư tàn tạ nhưng mang trong mình những tri thức cấm kỵ. Chúng tôi thành lập một nhóm 3 người. Không ai trong chúng tôi nói thành lời, nhưng trong mắt mỗi người đều ánh lên sự thật. Nếu đi, sẽ không thể quay về. Chúng tôi bắt đầu hành trình, băng qua những cánh đồng hoang lạnh giá, tới bìa cánh rừng chết, ranh giới đầu tiên. Bên trong rừng, tiếng gió không phải gió, tiếng cành cây gãy vụn như tiếng xương gãy nát. Lizan nghe thấy tiếng hát thì thầm, còn tôi thì nhìn thấy một sinh vật, cao lêu nghêu, mặt không hình thù, chỉ có những lỗ chảy chất lỏng đen đặc. Yêu ra lệnh buộc sợi dây bạc nối chúng tôi vào nhau. Nếu rời nhau, các ngươi sẽ bị rừng nuốt trọn. Nhưng trong cơn hỗn loạn, khi cành cây mục nát gãy dưới chân Mirza, sinh vật ấy phát hiện ra chúng tôi. Chạy trối chết giữa rừng cây trụi lá, giữa tiếng thét gào xé toạc màn sương, chúng tôi lao tới cánh cổng đá đen khổng lồ, lối vào vùng đất đen. Không còn lựa chọn, chúng tôi lao qua. Và thế giới xung quanh vỡ vụn. Không còn trọng lượng, không còn âm thanh, không còn ánh sáng. Chỉ có bóng tối đặc quánh, như thể cả vũ trụ đã hóa thành một biển nhựa đen. Chúng tôi trôi nổi. Mỗi người bị hút vào một dòng chảy kỳ lạ, phân tán khỏi nhau dù đã buộc chặt bằng sợi dây bạc. Sợi dây căng ra, rên xiết trong không gian. Mọi thứ xung quanh bắt đầu hình thành, những mảnh vỡ trôi nổi như những tấm gương rạn nứt. Tôi nhìn vào một mảnh vỡ, trong đó phản chiếu một phiên bản khác của chính tôi, hốc mắt rỗng tuếch, làn da thối rữa, nụ cười méo mó đến kinh tởm. Đừng nhìn lâu, Liêu hét lên. Nhưng đã muộn trong một số mảnh. Những phiên bản đen tối của chính chúng tôi trong gương bắt đầu trườn ra ngoài, móng tay kéo lê trên bề mặt không gian. Chúng lao về phía chúng tôi. Chúng tôi chiến đấu. Dao bạc trong tay tôi chém xuyên qua những bóng hình tan chảy như sắp nến. Đi ra rác bột đen bảo vệ, còn Liêu niệm những câu chú cổ bằng một thứ ngôn ngữ không thuộc về thế giới này. Cuối cùng, chúng tôi tìm được một lối thoát, một cánh cửa làm từ xương trắng, khảm hàng ngàn hộp sọ. Trên đỉnh cánh cửa, bằng máu đen, viết: đời ngươi không còn là ngươi. Bên kia cánh cửa, thực tại lại vỡ vụn. Chúng tôi mỗi người rơi vào một cơn ác mộng riêng. Tôi đứng trước mẹ tôi, bà đã chết từ khi tôi còn bé. Bà giang tay gọi tôi. Giọng bà ngọt ngào, ấm áp, kéo tôi trở lại những ký ức mà tôi tưởng đã lãng quên. Nhưng tôi biết, đó không phải mẹ tôi. Khi tôi từ chối, gương mặt bà biến dạng, chảy ra như bùn, và từ trong lớp da chảy ấy trồi ra một sinh vật khổng lồ, tay chân mọc đầy móng vuốt, đầu không mắt, miệng rộng tới tận tai. Chúng tôi chống cự. Dao bạc, phép thuật, niềm tin, tất cả đều bị thử thách. Cuối cùng, bằng một nhát chém chính xác, sinh vật tan thành đàn quạ đen, bay tán loạn vào bóng tối. Chúng tôi tụ họp lại, mệt mỏi và kiệt sức. Nhưng phía trước vẫn còn đường phải đi. Và ở cuối con đường ấy, trái tim của vùng đất đen đang đập thình thịch, chờ đợi. Chúng tôi lê bước trong thứ bóng tối đặc sệt, nơi không có ánh sáng cũng chẳng có phương hướng. Nhưng nhịp đập đó, cái nhịp đập chậm rãi, nặng nề như tiếng trống tang từ lòng đất, vẫn dẫn đường cho chúng tôi. Mỗi bước chân, mặt đất dưới chân tôi lại rên xiết, như thể chúng tôi đang dẫm lên những thân thể mềm nhũn chưa kịp chết. Và rồi, giữa không gian vặn vẹo ấy, chúng tôi thấy nó. Trái tim, một khối vật thể khổng lồ, to bằng cả một ngọn núi, treo lơ lửng giữa hư vô, nó đập thình thịch, mỗi nhịp lại làm cả không gian co giật như ruột gan một con quái vật. Rễ đen khổng lồ mọc từ tim, cắm sâu vào bầu trời, mặt đất, thậm chí vào chính những lớp thực tại xung quanh, từng giọt chất lỏng đen kịt nhỏ ra từ các mạch máu, rơi xuống, bốc lên mùi tro và mục nát. Lila thì thầm, gần như không còn giọng, nó đang nhìn chúng ta. Tôi siết chặt dao bạc trong tay, không còn nghi ngờ gì, đây chính là nguồn gốc, linh hồn của vùng đất đen. Nhưng trước khi chúng tôi kịp hành động, từ dưới chân rễ, những sợi dây đen phóng vút lên như lũ rắn, chúng trườn tới, cuốn lấy chân Mirza. Mirza la lên, giãy giụa, nhưng rễ đen như những chiếc xích sống siết chặt, kéo cô về phía tim. Tôi lao tới, chém đứt một vài sợi rễ, chất lỏng đen bắn ra, bốc khói xèo xèo khi chạm đất. Nhưng Mirza đã bị đánh dấu, trên cổ tay cô, một vết xăm đen hiện ra, hình một con mắt mở trừng trừng, từ đó chảy ra những giọt máu đen đặc. Liêu cau mày, mặt ông xám ngoét, đã muộn, cô ấy đã bị liên kết. Tôi siết chặt tay, ý ông là gì? Liêu rút từ trong áo một cuộn giấy da cũ nát, trên đó ghi những dòng chữ đỏ như máu khô, để phong ấn trái tim vùng đất đen, cần một vật hiến tế, một kẻ đã bị đánh dấu chấm một linh hồn tự nguyện trở thành cột trụ, giữ lấy bóng tối mãi mãi. Tôi lùi lại, như bị ai tát thẳng vào mặt, không, phải còn cách khác chứ. Chúng ta có thể cứu cô ấy. Liêu lắc đầu, ánh mắt ông buồn bã nhưng lạnh lùng. Không có cứu rỗi ở đây, Đài Lan, chỉ có lựa chọn, hy sinh một người, hoặc để thế giới này bị nuốt chửng. Không khí đặc quánh. Đi ra ngẩng đầu, ánh mắt bạc của cô lúc này đã vẩn đục,
nhưng vẫn còn ánh sáng của con người trong đó. Cô mỉm cười, nụ cười yếu ớt mà đẹp đẽ như mặt trời cuối cùng trước ngày tận thế. Không sao đâu, An, tôi, tự nguyện. Tim tôi đau như ai đó bóp nghẹt, Meva, cô ấy sẵn sàng, nhưng tôi thì không. Tôi run rẩy cầm lấy con dao bạc, nghi thức yêu cầu, chính tay người thân thiết nhất phải đâm nhát dao cuối cùng, đâm xuyên qua trái tim người hiến tế, trước khi họ biến hoàn toàn. Lisa đứng yên, bàn tay nhỏ bé siết lấy tay tôi, ánh sáng từ vết ấn đen trên tay cô dần lan ra, từng vệt, như những mạch máu đen nhện khắp cơ thể, nếu chậm trễ thêm, cô sẽ không còn là cô nữa, xin lỗi. Tôi thì thầm, nước mắt trào ra, một nhát, nhanh, gọn, con dao bạc cắm sâu vào ngực Mia, cô thở ra một hơi cuối cùng, nhẹ như gió mùa thu, cảm ơn anh, vì đã ở lại. Một luồng ánh sáng chói lòa bùng lên từ vết thương, trái tim khổng lồ rung động, các rễ đen co giật, run rẩy, rồi cháy bùng như cỏ khô, tiếng thét từ vùng đất đen vang lên, tiếng thét của một kẻ bị nhốt vĩnh viễn, tiếng thét làm rách toạc cả thực tại, ánh sáng quét qua, cả thế giới sụp đổ, tôi gục xuống, một mình, trong bóng tối vắng lặng. Tôi mở mắt, trước mặt tôi, bầu trời xám ngắt như màu tro, mặt đất dưới chân khô cằn, nứt nẻ thành từng mảng như da thịt bị thiêu đốt, không còn Mia, không còn Leo, không còn trái tim quái vật, chỉ còn tôi, một kẻ sống sót đơn độc. Tôi lảo đảo bước đi, một bước chân, bụi đất bay lên như tàn tro, dính bết vào giày, vào da thịt. Xa xa, một làng mạc hiện ra, hy vọng len lỏi trong tim tôi như một tia sáng yếu ớt giữa cơn bão, nhưng khi tôi đến gần, tôi nhận ra, có gì đó không đúng, ngôi làng không hề có âm thanh, không tiếng người, không tiếng cười, không tiếng gió, những căn nhà đứng im như những ngôi mộ bỏ hoang. Ánh sáng vàng le lói hắt ra từ các ô cửa sổ, nhưng không có bóng người chuyển động. Tôi gõ cửa một căn nhà, không ai trả lời, tôi đẩy cửa bước vào, bên trong, bàn tiệc bày sẵn, bát đĩa, đồ ăn, ly rượu, nhưng mọi thứ bị phủ bụi dày đến mức tưởng như đã nằm đó cả thế kỷ. Tôi quay đầu, bên ngoài cửa, những bóng người xuất hiện, không phải thật, không phải sống, chúng đứng bất động, ánh mắt đen ngòm, rỗng tuếch, không cử động, không hít thở, chỉ nhìn. Tôi lùi lại, nhưng bọn chúng trượt về phía tôi, không đi, không chạy, chỉ trượt, như những bức tượng trên mặt băng. Tôi quay đầu bỏ chạy, cả làng bốc cháy sau lưng tôi, ngọn lửa đen bốc lên, nuốt chửng tất cả, tiếng cào rú vang vọng, không phải từ miệng người, mà từ những linh hồn mục nát chưa chịu chết. Tôi chạy mãi, cho đến khi khu rừng trắng hiện ra trước mặt. Khu rừng này, không có cây xanh, chỉ toàn những thân cây trắng muốt, như những cột xương vươn lên trời cao. Trên mỗi thân cây, treo lủng lẳng những chiếc mặt nạ, mặt người, mặt quỷ, mặt thú, một biển mặt nạ, một biển ký ức. Tôi bước vào, cả khu rừng chìm trong sự im lặng chết chóc, những chiếc mặt nạ bắt đầu thì thầm, dù không có miệng, không có hơi thở. An, kẻ phá vỡ phong ấn, kẻ mang bóng tối quay trở lại. Tôi bị bao vây bởi hàng trăm khuôn mặt, tôi thấy, mặt thầy Leo, ánh mắt trách móc, mặt Mia, nụ cười đau đớn, mặt của chính tôi, méo mó, nứt vỡ. Tôi muốn hét lên, muốn xé toạc mọi thứ, nhưng trong khu rừng này, âm thanh không tồn tại, chỉ có câm lặng, chỉ có sự gặm nhấm tàn nhẫn. Ở giữa rừng, tôi thấy một tấm gương khổng lồ, tấm gương nứt nẻ, cũ kỹ. Tôi bước lại gần, trong gương, tôi không thấy mình, tôi thấy một Alan khác, gầy gò, đôi mắt đen đặc như đáy vực, mỉm cười như kẻ sắp nuốt chửng thế giới. Từ trong gương, giọng nói vang lên, ngươi không hiểu sao, chính ngươi, kẻ tò mò, kẻ phá vỡ phong ấn, đã khiến vùng đất đen thức tỉnh, tất cả những cái chết đó, đều do ngươi. Tôi quỵ xuống, tim như bị ai đó móc ra, bóp nát bằng tay trần, nhưng, giọng nói tiếp tục, ngọt ngào và hiểm độc, ngươi vẫn còn một cơ hội, chỉ cần chấp nhận ta, trở thành ta. Tôi lắc đầu, tôi không thể. Tấm gương vỡ vụn, từ những mảnh vỡ, hàng ngàn bàn tay đen xì trồi lên, chộp lấy tôi, kéo tôi vào bóng tối đặc quánh. Tôi vùng vẫy, la hét, nhưng không ai nghe thấy. Ngay khoảnh khắc tuyệt vọng nhất, một vết nứt ánh sáng hiện ra giữa bóng tối, từ trong đó, giọng Mia vang lên, An, đứng lên. Tôi gào lên, vươn tay chụp lấy vết nứt ánh sáng, và được nuốt chửng vào luồng sáng chói lòa. Tôi lao vào luồng sáng, cảm giác như bị cả vũ trụ nghiền nát thành từng mảnh vụn, rồi đúc lại trong một hơi thở. Tôi mở mắt, trước mặt tôi, một cánh đồng đen thăm thẳm, trải dài tới tận chân trời. Ở giữa cánh đồng đó, sừng sững một cây đại thụ khổng lồ, những nhánh rễ quấn chặt lấy mặt đất, thân cây to đến mức bầu trời như bị nó đâm thủng. Trên thân cây, những mắt cây hé mở, từng con mắt đen, vô hồn, trống rỗng. Dưới gốc cây, một tấm gương vỡ nát, trong đó phản chiếu một Alan khác, không phải tôi của ngày xưa, mà là bản ngã đen tối nhất của tôi, đôi mắt tối đen như vực sâu, nụ cười cong ven như vết cắt ngang cổ, một luồng khí chết chóc vây quanh. Hắn tiến lại gần, hắn không cần nói, tôi hiểu, muốn kết thúc tất cả, giết ta, hoặc trở thành ta, không còn lựa chọn. Tôi rút dao bạc, hắn cũng rút ra một con dao giống hệt, chúng tôi lao vào nhau, dao chém vào dao, móng vuốt va vào da thịt. Mỗi vết cắt là một ký ức dỉ máu. Mia mỉm cười trước khi biến mất, thấy Leo, đôi mắt tràn đầy hối hận, ngọn rừng chết, tiếng gọi xa xăm. Cơn đau không còn là thể xác, nó là linh hồn rách toạc. Hắn mạnh hơn tôi, nhanh hơn tôi, tàn nhẫn hơn tôi, bởi vì hắn không còn sợ hãi. Tôi bị đẩy ngã, dao bạc rơi khỏi tay. Hắn dí dao vào cổ tôi, nụ cười méo mó nở rộng,
mọi thứ sẽ dễ dàng hơn nếu ngươi buông xuôi, ngươi mệt rồi, ngươi cô đơn rồi, hãy để ta dẫn lối. Tôi nhắm mắt, trong khoảnh khắc đó, tôi thấy Mirza đứng xa xa dưới tán cây, không cười, không khóc, chỉ gật đầu nhẹ. Tôi hiểu, ánh sáng không nằm ở chiến thắng, nó nằm ở việc không đầu hàng. Tôi gồng mình, chộp lấy con dao bạc và đâm thẳng vào ngực chính mình. Cơn đau như vạn mũi kim đâm xuyên tim, nhưng đồng thời, bóng tối cũng hét lên, ru rít như một cơn bão tuyệt vọng. Tôi đã không giết bóng tối, tôi đã tự nguyện chịu đựng nó, không chạy trốn, không khuất phục, không trở thành nó. Ánh sáng bùng nổ từ tim tôi, xé toạc cả cây đại thụ, xé toạc cả đồng đen, xé toạc cả thế giới mục nát. Khi tôi mở mắt lại, tôi đang đứng trên một cánh đồng cỏ xanh mềm mại, bầu trời xanh biếc, trong veo như lần đầu tiên tôi được ngước lên nhìn thế giới. Xa xa, tôi thấy Mirza đứng đó, dưới ánh nắng, mỉm cười, một nụ cười buồn, nhưng tự do. Tôi mỉm cười lại, không chạy tới, không níu kéo, chỉ lặng lẽ quay người, bước tiếp trên con đường của riêng mình.